Nếu ở Việt Nam một người ăn gần 1 cân chuối mỗi ngày thì chắc chắn ai cũng thấy lạ. Bởi với chúng ta, chuối là hoa quả, ăn sau bữa cơm, ăn lúc đói hoặc đem xay sinh tố, làm bánh, nấu chè. Nhưng ở một quốc gia tại châu Phi, đó là Uganda thì khác hẳn. Tại nhiều vùng của đất nước Đông Phi này, chuối không phải món ăn chơi mà là lương thực chính. Người ta ăn chuối vào bữa sáng, bữa trưa, thậm chí là cả vào bữa tối. Chuối được đặt vào đúng vị trí mà người Việt chúng ta thường dành cho cơm. Có những ước tính cho thấy lượng chuối nấu mà người Uganda sử dụng có thể lên đến hàng trăm cân mỗi người mỗi năm. Ở những vùng ăn chuối nhiều, một người có thể dùng đến khoảng nửa cân, thậm chí gần 1 cân chuối trong một ngày. Nghe vậy rất dễ tưởng tượng ra cảnh cả gia đình ngồi bóc chuối chín vàng rồi ăn thay cơm. Nhưng thực tế hoàn toàn không phải là như vậy. Thứ họ ăn là một loại chuối rất khác và chính loại chuối ấy tạo nên một trong những câu chuyện ẩm thực thú vị nhất tại châu Phi. Điều đầu tiên cần phải hiểu là chuối mà người Uganda ăn trong bữa chính không giống loại chuối tiêu hay chuối tây mà người Việt thường mua ở ngoài chợ. Loại chuối nổi tiếng nhất của họ có tên là matuke. Đây là một nhóm chuối ở vùng cao Đông Phi, thường được hái khi còn xanh. Lúc đó chuối chưa ngọt, bên trong chứa rất nhiều tinh bột. Nói một cách đơn giản, nó gần giống với khoai hơn là món hoa quả tráng miệng. Người Uganda sẽ cắt những nải chuối xanh xuống, bóc vỏ rồi đem hấp hoặc luộc cho mềm. Cách truyền thống còn cầu kỳ hơn. Người ta bọc chuối trong lá chuối rồi hấp trong một thời gian khá lâu. Khi chuối đã chín mềm, họ nghiền nó ra. Thành phẩm nhìn hơi giống khoai tây nghiền, có màu vàng nhạt, mềm, dẻo và có thể vo thành từng phần lớn. Sau đó nó được ăn với thịt bò, thịt dê, đậu, cá, rau hoặc nước sốt. Nếu đặt một mâm cơm Việt Nam và một mâm ăn Uganda cạnh nhau, chúng ta sẽ thấy cách ăn rất giống nhau. Người Việt có cơm, thịt, cá, rau. Người Uganda có chuối, thịt, cá, đậu và rau. Khác nhau lớn nhất chỉ là món tinh bột. Chúng ta dùng gạo, họ dùng chuối. Vì vậy, nói người Uganda ăn chuối thay cơm thì cũng không hề quá lời. Cần hiểu rằng đó là chuối xanh để nấu, chứ không phải là chuối chín ngọt để ăn tráng miệng. Vì sao ở đất Uganda quá hợp để trồng chuối? Thì muốn hiểu một dân tộc ăn gì, nhiều khi phải nhìn vào bản đồ của nước này trước. Người Việt Nam ăn nhiều gạo bởi nước ta có khí hậu nhiệt đới gió mùa, có nhiều sông và những đồng bằng rất rộng, đặc biệt là đồng bằng sông Hồng và đồng bằng sông Cửu Long. Điều kiện ấy quá thích hợp cho lúa nước. Uganda cũng vậy, đây là một quốc gia nằm ở Đông Phi, phía nam giáp hồ Victoria, một trong những hồ nước ngọt lớn nhất thế giới. Nhiều vùng ở Uganda có khí hậu ấm quanh năm, lượng mưa tương đối tốt, đất đai ở nhiều nơi màu mỡ. Đặc biệt, miền Trung, miền Nam và miền Tây Uganda có điều kiện rất hợp với cây chuối. Chuối thích nhiệt độ ấm, thích đất ẩm và cần khá nhiều nước. Nhiều vùng của Uganda có gần như đầy đủ những thứ đó, thế là cây chuối phát triển rất mạnh. Người dân mới trồng chuối quanh nhà, trong vườn và trên cả những khu đất lớn. Từ đời này sang đời khác, chuối dần trở thành cây lương thực quan trọng. Điều này thực ra dễ hiểu, con người thường ăn nhiều nhất thứ mà vùng đất mình trồng tốt nhất. Ở Đông Nam Á đó là gạo, ở nhiều vùng Trung Mỹ đó là ngô. Ở châu Âu trước đây, lúa mì và khoai tây cực kỳ quan trọng. Ở nhiều nơi thuộc châu Phi, người dân dùng sắn, khoai, kê hoặc cao lương. Còn tại một phần vùng hồ lớn Đông Phi, chuối lại trở thành một lựa chọn rất hợp lý. Thiên nhiên trồng được nhiều chuối, người dân ăn nhiều chuối, ăn lâu ngày thành thói quen, rồi thói quen trở thành văn hóa ăn chuối. Cây chuối còn có một lợi thế rất lớn, nó không giống ruộng lúa. Lúa thường có mùa vụ khá rõ ràng, đến lúc thu hoạch, người dân phải gặt cả cánh đồng, sau đó đem phơi, xay sát rồi cất gạo để dùng dần. Chuối thì khác, trong một vườn chuối, cây này có thể đang ra quả, cây khác bưởi lớn, cây bên cạnh thì lại sắp thu hoạch. Vì vậy, nguồn thức ăn có thể xuất hiện nối tiếp nhau trong thời gian dài. Điều này cực kỳ quan trọng với các gia đình nông dân. Như vậy là với người Uganda, với cây chuối họ không cần kho chứa quá lớn, không cần lúc nào cũng phải ra chợ mua lương thực, không cần thu hoạch toàn bộ cùng một lúc. Cây chuối nó cứ đứng ở đó, khi cần thì cắt xuống. Vì thế với một xã hội nông nghiệp truyền thống, chuối là loại cây rất đáng tin cậy, nó vừa cung cấp thức ăn, vừa có thể đem bán. Nếu nhà cần ăn, cắt chuối xuống nấu, nếu nhà cần tiền, mang chuối ra chợ. Một buồng chuối vì vậy giống như bao gạo và giống một món hàng có thể trao đổi để lấy tiền. Thế thì ăn chuối như vậy có bổ béo gì hay không? Thì người ta cho rằng cái món chuối gọi là matoke chứa rất nhiều tinh bột. Đây là điểm rất khác với chuối chín. Khi chuối còn xanh, phần lớn carbon hydrate trong quả vẫn ở dạng tinh bột. Khi chuối chín dần, tinh bột sẽ biến thành đường, vì thế chuối chín mới ngọt. Nhưng cái chuối của người Uganda thường ăn lúc còn xanh nên khi hấp lên nó không ngọt như chuối chín. Nó có vị nhẹ, bùi, mềm và rất hợp để ăn với đồ mặn. Cảm giác no cũng khá rõ. Nếu ăn một đĩa chuối như vậy lớn kèm với thịt và nước sốt, người ta hoàn toàn có thể coi đó là một bữa chính đầy đủ. Đây cũng là lý do người Uganda không thấy việc ăn chuối vào bữa cơm có gì kỳ lạ. Với họ nó không phải hoa quả mà là phần tinh bột, và họ mặc định đó là món chính của mình, giống như cơm tại Việt Nam. Cụ thể hơn, người Uganda ăn chuối nhiều đến mức nào?
thì Uganda thường được nhắc đến là một trong những quốc gia có mức tiêu thụ chuối trên đầu người cao nhất thế giới, đặc biệt nếu tính các nhóm chuối nấu. Các nghiên cứu từng đưa ra con số khoảng vài tạ mỗi người một năm tại những vùng trồng chuối rất nhiều. Nếu lấy mức khoảng 2,5 tạ một năm, trung bình khoảng 7 lạng mỗi ngày. Và nếu lên đến khoảng 4 tạ một năm thì trung bình sẽ vượt 1 cân chuối mỗi ngày. Tất nhiên, không phải ai ở Uganda cũng ăn cùng một mức đó. Người thành phố có chế độ ăn khác với người nông thôn. Miền Bắc Uganda cũng khác miền Trung hay là miền Tây của nước này. Một số vùng ăn nhiều ngô, sắn hoặc kê hơn. Nhưng tại những nơi mà chuối matoke phổ biến, lượng tiêu thụ thực sự rất lớn. Ví dụ một gia đình 5 người, nếu trung bình mỗi người ăn nửa cân chuối một ngày, cả nhà sẽ dùng khoảng 2,5 cân. Một năm là hơn 9 tạ, tức là gần 1 tấn chuối. Với người Việt, 1 tấn chuối nghe rất khủng. Nhưng nếu đổi cách nghĩ một chút thì dễ hiểu hơn. Đừng coi đó là hoa quả, một lần nữa lại phải nhắc lại, hãy coi đó là gạo của họ. Một gia đình Việt ăn vài tạ gạo một năm chẳng có gì lạ, và một gia đình Uganda ăn một lượng lớn chuối cũng tương tự như vậy. Vì sao họ không chuyển sang ăn gạo? Thì đây cũng là một câu hỏi nhiều người nghĩ tới. Nếu gạo phổ biến trên thế giới như vậy, tại sao người Uganda không trồng và ăn lúa ăn gạo nhiều hơn? Câu trả lời rất đơn giản, không phải vùng nào cũng cần sống bằng gạo. Một loại lương thực chỉ phổ biến khi nó phù hợp với điều kiện tự nhiên, tập quán và kinh tế địa phương. Uganda quả thật là có trồng lúa và người Uganda cũng có lúc ăn cơm. Nhưng ở nhiều khu vực, chuối đã tồn tại quá lâu và quá phù hợp. Người dân đã có vườn chuối, đã có giống chuối tốt, đã biết cách chăm sóc, đã quen nấu và đã thích mùi vị của chuối. Vì vậy không có lý do gì phải từ bỏ thứ đang hiệu quả để chuyển toàn bộ sang một cây khác. Ngoài ra, lúa nước cần điều kiện canh tác riêng, phải có ruộng phù hợp, phải có nước, nhiều nơi cần có hệ thống thủy lợi. Trong khi cây chuối có thể nằm ngay trong vườn gia đình, nó cũng giúp che bóng. Lá chuối có thể dùng trong nấu ăn, thân và phần phụ của cây còn có thể tận dụng theo nhiều cách. Vì vậy, với nhiều nông hộ ở Uganda, chuối không chỉ là món ăn, nó là một phần của cả hệ thống sống của những gia đình này. Và một món ăn được sử dụng hàng trăm năm sẽ không chỉ còn là chuyện no hay là đói, nó sẽ trở thành văn hóa, thành khẩu vị, thành thói quen. Người Việt chúng ta hiểu chuyện này rất rõ. Cơm không chỉ là tinh bột, cơm gắn với bữa ăn gia đình, gắn với nồi cơm ở trong bếp, với câu ăn cơm trưa. Thậm chí người Việt đi ăn phở vẫn có thể nói là đi ăn cơm, bởi chữ cơm trở thành cách gọi chung cho một bữa ăn. Với người Uganda, chuối cũng gần như vậy. Trẻ con lớn lên với món này, gia đình nấu món này, khách tới chơi cũng có thể đãi được món này. Mỗi nhà lại có cách chế biến riêng. Người ta biết loại chuối nào ngon, loại nào mềm, loại nào thơm, loại nào khi hấp sẽ có màu đẹp. Một món ăn khi đã đi sâu đến mức ấy rất khó thay thế. Bạn có thể nhập nhiều gạo hơn, mở thêm siêu thị, đưa vào hàng trăm món ăn nước ngoài, nhưng chuối vẫn tồn tại bởi nó đã nằm trong ký ức ẩm thực của cả một cộng đồng người dân Uganda. Như vậy là, nhìn qua chuyện người Uganda ăn chuối thay cơm có vẻ chỉ là một điều lạ trong ẩm thực. Nhưng nhìn kỹ hơn, chúng ta sẽ thấy phía sau là cả một câu chuyện địa lý. Uganda có khí hậu phù hợp với chuối, đất đai nhiều nơi tốt, mưa tương đối thuận lợi, cây chuối cho nguồn thức ăn lâu dài, chuối xanh chứa nhiều tinh bột, ăn no, dễ chế biến, dễ trồng quanh nhà, có thể vừa ăn vừa bán. Người dân trồng nó từ đời này sang đời khác. Cuối cùng, chuối trở thành văn hóa. Đó là lý do tại sao thứ mà người Việt coi là món hoa quả lại có thể trở thành cơm ở Uganda. Nếu một ngày tới đây, bạn được phục vụ một đĩa thịt hầm, bên cạnh là một ụ màu vàng mềm, đừng vội hỏi cơm đâu, bởi phần màu vàng ấy chính là chuối. Và với nhiều người Uganda, đó chính là bát cơm của họ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy video này thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất.